Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 48, do khép lại cho tuần từ mùng 3 cho đến mùng 9 tháng 1 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 10 cho đến 16 tháng 1. Thưa ông Trần Khắc Minh, có vẻ như tuần đầu tiên của năm 2022 đã trôi qua mà không có bất kỳ sự kiện nào khiến thị trường thay đổi chiều hướng của nó. Vậy thì ông đánh giá rằng tuần vừa qua có những vấn đề nổi cộm nào trên thị trường thưa ông? Vâng, chúng ta đã bước qua tuần đầu tiên của năm mới, năm 2022. Với những người trên thị trường chứng khoán Mỹ thì vẫn khá là hứng khởi, bởi vì trong tuần vừa qua thì chỉ số S&P 500 đại diện cho các sàn chứng khoán lớn của Mỹ lại một lần nữa đạt đỉnh cao mọi thời đại tại 4.820,4 điểm trước khi điều chỉnh xuống khá mạnh. Hiện tại thì chỉ số này vẫn đang nằm trên đường trung bình 55 ngày. Tuy nhiên là cần lưu ý rằng có một chỉ số khác, đó là chỉ số Nasdaq 100. Xét về biểu đồ kỹ thuật thì Nasdaq 100 nếu trong tuần tới xuyên thủng mức 15.550 thì rất có thể sẽ đi xuống mạnh. Và nếu nhìn biểu đồ kỹ thuật so sánh với tỷ lệ các cổ phiếu đi xuống thì chúng ta thấy rằng là chỉ số Nasdaq cũng đang có dấu hiệu sẽ đi xuống khá mạnh. Một số liệu gần đây cho thấy trong giai đoạn từ quý 4 năm 2020 cho đến hết quý 3 năm 2021 thì có một số liệu tiêu biểu được thống kê trong các nước thuộc các nước OECD giữa các nước tăng trưởng và các nước bị giảm GDP, hay còn gọi là thiệt hại nặng bởi đại dịch Covid. Và một tin khá quan trọng trong tuần vừa qua, đó là ngay đầu tuần thì Ủy ban thị trường mở FOMC của Mỹ họp và đưa ra lời thông báo khá là hawkish, đó là Fed sẽ thu hẹp bản cân đối kế toán trong thời gian ngay trong năm 2022. Và tất nhiên đã có những ám chỉ rằng Fed sẽ tăng tốc thu hẹp QE và rất có thể sẽ tăng lãi suất lần đầu tiên trong năm nay ở kỳ họp tháng 3. Nó làm cho thị trường cũng dao động khá mạnh. Và sau đó cuối tuần thì chúng ta được tiếp nhận một số thông tin, trong đó có thông tin về NFP, tức là Non-Farm Payroll, kỳ tháng 12 năm ngoái, nhưng mà cuối tuần vừa rồi mới thông báo, mới là kỳ phát hành. Thì chúng ta thấy rằng là có một số liệu rất đáng lưu ý, đó là tỷ lệ thất nghiệp của Mỹ trong báo cáo này đã giảm về 3,9%. Đây là mức giảm rất sâu, hơn nửa thế kỷ mới có mức toàn dụng lao động như thế này. Đây cũng chính là lý do chính để thị trường tin rằng Fed sẽ mạnh tay hơn trong vấn đề cắt giảm QE và tăng lãi suất. Như vậy ước tính trong năm 2022, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ có thể sẽ tăng 3 lần lãi suất, thậm chí là hơn, còn gọi là 3 lần rưỡi đi, thì rất có thể. Và chúng ta sẽ thấy rằng từ quý 1 đến hết quý 2 năm nay, nhân vật chính trên thị trường tài chính quốc tế sẽ là đồng USD, đồng đô la Mỹ. Các bạn hết sức để ý vấn đề này.
Đối với các thị trường chúng ta thường hay phân tích như là cryptocurrency, thị trường tiền tệ, thị trường hàng hóa, vàng, dầu thô, vân vân, ông có lưu ý gì về hướng phát triển ngắn hạn của chúng hay không? Vâng, chúng ta phân tích các thị trường quen thuộc. Đầu tiên, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY hay còn gọi là USD Index. Chúng ta thấy là trong tuần vừa qua thì chỉ số này dao động trong biên độ hẹp từ xấp xỉ 95.5 mà lên xấp xỉ 96.5 và có thể trong ngắn hạn thì chỉ số này vẫn dao động trong khoảng hẹp này. Chỉ xin lưu ý rằng nếu mức 95.52 bị bẻ gãy thì chỉ số này có thể điều chỉnh sâu hơn về mức 95.0, thậm chí là có thể là về đến tận 94.79, quanh vùng đấy. Còn trong trường hợp nó vẫn dao động trên mức 95.52 thì chỉ số này vẫn có xu hướng tăng trưởng lên khu vực 96.53 đến 96.92. Và nếu vượt 96.92, DXY có thể tăng trưởng tiếp lên khu vực 98 hoặc hơn 98. Đó là chỉ số đồng đô la Mỹ. Cặp tiền euro đô la Mỹ thì chúng ta thấy rằng cặp tiền này vẫn dao động trong một khoảng dao động không rộng. Trong ngắn hạn, nếu cặp tiền này vượt qua được mức 1.1438 và tích lũy ở trên mức này thì cặp euro đô la Mỹ có thể tăng trưởng lên khu vực 1.17 đến 1.19. Ngược lại, nếu bị suy giảm xuống dưới và không thể vượt qua được 1.1438 thì nó vẫn có thể điều chỉnh xuống sâu 1.1270 hoặc là sâu hơn nữa 1.1188 hoặc là thấp hơn. Đấy là cặp euro đô la Mỹ. Cặp tiền tiếp theo là cặp đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua cặp tiền này đã hướng lên khu vực 116.5, chạm sát đó, và đó là khu vực vẫn tính toán từ lâu nay trước khi điều chỉnh xuống. Tuy nhiên, đánh giá ngắn hạn thì cặp tiền này vẫn có khả năng tăng lên vùng vượt qua được 116.5 nếu như nó giữ vững ở trên mức 112.5. Trong trường hợp 112.52 bị bẻ gãy thì cặp tiền này có thể điều chỉnh về khu vực 110 đến 109 hoặc thấp hơn. XAU trên USD, vàng chỉ số. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua thì XAU đã đi xuống. Tuy nhiên không phải xuống quá mạnh. Dự báo ngắn hạn thì nếu trong ngắn hạn XAU break lên trên mức 1.802 đô la Mỹ một ounce thì nó sẽ hướng lên retest lại khu vực quanh 1.832 đô la Mỹ một ounce hoặc cao hơn. Ngược lại, nếu mọi điều chỉnh của nó đều thấp hơn dưới mức 1.802 đô la Mỹ một ounce thì nó có thể suy giảm trở lại về khu vực 1.770
cho đến 1.753 đô la Mỹ một ounce, thậm chí là 1.720 đô la Mỹ một ounce. Đó là trong ngắn hạn. Dầu thô, chúng ta thấy là trong tuần đầu tiên của năm mới thì dầu thô tăng trưởng khá mạnh và đã có lúc vượt qua được 80 đô la Mỹ một thùng. Đánh giá ngắn hạn, trong trường hợp dầu thô vượt hẳn qua 80.47 đô la Mỹ một thùng thì nó có thể hướng về khu vực 82.35 cho đến 83.29 đô la Mỹ một thùng hoặc cao hơn. Ngược lại, nếu mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức 80.44 đô la Mỹ một thùng thì nó có thể suy giảm trở lại về khu vực 76.6 cho đến 73.9 đô la Mỹ một thùng. Đó là dầu thô. Cuối cùng thì là chỉ số chúng ta vẫn quan sát, đó là chỉ số đại diện của thị trường crypto. Thì đúng như dự báo trong tuần vừa qua, chỉ số này đã về chạm khu vực 188 trước khi đóng cửa ở 195. Như vậy, đánh giá trong ngắn hạn, chỉ số này vẫn có thể thử lại khu vực 188 đến 185. Nếu mức 185 không giữ vững thì nó có thể xuống rất sâu, xuống sâu hơn nữa. Ngược lại, nếu nó vượt qua được mức 232 thì nó có thể tăng trưởng tạm thời lên khu vực 260 trên 280. Đó là chỉ số đại diện cho thị trường crypto. Chúng ta thấy rằng là Bitcoin trong tuần vừa qua đã chạm mức 40.500 đô la Mỹ một bit. So với đỉnh cao nhất của nó thì nó đã bị suy giảm 40%. Và các đồng tiền mã hóa khác cũng suy giảm theo. Đặc biệt các đồng tiền meme, ví dụ như Dogecoin, Shiba suy giảm rất mạnh. Đó là một dấu hiệu rất không hay cho thị trường tiền mã hóa có thể điều chỉnh sâu. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần này chúng ta sẽ có nhiều tin tức liên quan đến thị trường Mỹ, những chỉ số rất là quan trọng như là chỉ số CPI, PPI hay là doanh số bán lẻ Mỹ. Đây đều là những thông tin mà chúng ta cần lưu ý khi tham gia thị trường tài chính và chúng có thể ảnh hưởng đến diễn biến của những thị trường, đặc biệt là liên quan đến đồng USD. Mời quý vị và các bạn hãy chú ý theo dõi và cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục phân tích những tin tức mới nhất trên thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.